Xin chào các bạn, trong video lần này mình sẽ chia sẻ với các bạn một vấn đề mà có rất nhiều bạn quan tâm. Đó chính là xử lý mụn dừa để trồng dâu tây hoặc là trồng rau sạch. Có rất là nhiều bạn mua loại mụn dừa còn lẫn chỉ xơ dừa về, sau đó trộn vào đất để trồng ngay mà không xử lý lại. Hậu quả là cây của các bạn bị còi cọc, chậm lớn, vàng lá, thậm chí là bị chết. Nhất là đối với cây dâu tây. Cây dâu tây khi được trồng ở xứ nóng thì rất là nhạy cảm, đòi hỏi chăm sóc rất là kỹ. Nhưng mà có nhiều bạn mua loại mụn dừa chưa được xử lý kỹ về, sau đó trộn vào đất để trồng ngay mà không xử lý lại. Hậu quả là cây dâu tây của các bạn bị chết, rất là đáng tiếc. Đây là cây dâu tây của mình được trồng ở miền Tây. Khi trồng cây dâu tây thì mình hay trộn mụn dừa để qua xử lý, giúp cho đất tơi xốp hơn. Mụn dừa nhiều nơi người ta gọi là xơ dừa, ví dụ như trên Sài Gòn người ta hay gọi là xơ dừa, còn ở quê mình thì người ta hay gọi là mụn dừa. Cây dâu tây này ra rất là nhiều ngó, nó có một nhánh nữa này các bạn. Cái ngó cấp 2 này thì mình thường sẽ ngắt bỏ để cho cây mẹ đỡ bị mất sức. Nhưng mà cây này đang phát triển rất là tốt, rất là khỏe, cho nên mình để lại cái ngó cấp 2 này chứ không ngắt. Tất cả những cái ngó của cây dâu tây này mình đều giữ lại để nhân giống, tùy tình trạng của cây mẹ mà mình có ngắt bớt ngó hay không. Các bạn thấy trên lá của nó có bột màu trắng, do mấy ngày trước mình có phun thuốc để ngừa bệnh đốm lá. Do trong vườn dâu của mình có cây bị bệnh đốm lá, cây này tuy không bị bệnh nhưng mà mình phun để ngừa. Khi trồng rau cải thì mình hay trộn mụn dừa vào, sẽ làm cho đất tơi xốp, rất tốt cho sự phát triển của cây. Đây là bao mụn dừa mà mình đã mua. Một bao mụn dừa như thế này giá rất là rẻ. Các bạn thấy nó có chỉ xơ dừa và mụn dừa nó lẫn lộn vào nhau. Nó có màu vàng cam và rất là khô. Trên thị trường đa phần là loại mụn dừa này. Các bạn mua về không nên trộn vào đất để trồng ngay mà cần xử lý lại. Đầu tiên mình sẽ lọc bỏ phần chỉ xơ dừa ra. Mình sẽ dùng một cái rổ có lỗ lớn như thế này. Các bạn nên dùng cái rổ có lỗ lớn chứ không nên dùng cái rổ có lỗ quá nhỏ nha các bạn. Mình bỏ mụn dừa vào rổ. Sau đó mình lắc cái rổ như thế này, mụn dừa nó sẽ rớt xuống, còn phần chỉ xơ dừa sẽ được giữ lại. Mình sẽ loại bỏ phần chỉ này đi, các bạn thấy rất là dễ dàng. Lọc cũng rất là nhanh thôi các bạn. Đây là mụn dừa và chỉ xơ dừa sau khi được mình lọc xong. Đây là chỉ xơ dừa đã được mình lọc ra. Còn đây là mụn dừa. Mụn dừa này có nhiều nơi gọi là cám dừa, rất là mềm luôn các bạn. Trong mụn dừa có những chất không tốt cho sự phát triển của cây trồng, cho nên mình cần phải xử lý để loại bỏ. Tiếp theo mình sẽ ngâm mụn dừa với vôi nông nghiệp. Mình sử dụng tinh vôi 98. Loại vôi nông nghiệp này người ta dùng để bón cho cây. Các bạn thấy nó có rất nhiều tác dụng. Các bạn xem lưu ý của nhà sản xuất, không pha và chứa lâu trong thùng nhựa. Chính vì vậy mình không sử dụng thùng nhựa mà mình sẽ dùng cái khạp sành như thế này, hoặc là cái lu nhỏ để ngâm. Tức là mình sẽ dùng dụng cụ bằng xi măng hoặc là bằng sành để ngâm, chứ mình không sử dụng các vật liệu khác. Mình sẽ đổ nước vào khoảng 2/3. Sau đó mình cân vôi để pha. 10 lít nước mình sẽ pha với 50g vôi. Cái lu nhỏ mình đổ vào 30 lít nước, mình sẽ pha với 150g vôi.
Vôi này là vôi nông nghiệp cho nên nó không nóng nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đổ mụn dừa vào để ngâm. Do mụn dừa rất là khô cho nên mình khuấy lên như thế này cho ngấm nước. Mỗi ngày một lần thì mình sẽ đảo đều mụn dừa để cho mụn dừa nó ngấm nước vô cho đều. Khi ngâm thì các bạn nên đặt ở nơi mát mẻ, không nên đặt nơi có nhiều nắng. Mụn dừa sau khi ngâm được 3 ngày nè các bạn. Lúc này thì mụn dừa đã chuyển sang màu nâu đen. Bây giờ mình sẽ đổ mụn dừa ra. Cách thứ nhất là mình dùng một cái bao và mình khoét lỗ thoát nước như thế này. Sau đó mình đổ mụn dừa vào. Cách thứ hai tiện hơn là mình dùng một cái thùng xốp có khoét lỗ thoát nước ở dưới đáy như thế này. Sau đó mình lót một lớp lưới mùng vào. Các bạn không nhất thiết phải dùng lưới mùng, các bạn có thể dùng một loại lưới nào khác cũng được, nhưng mà nó phải có lỗ nhỏ giống như lưới mùng để giữ mụn dừa lại. Mình múc mụn dừa đổ vào. Mình đợi vài phút cho nước trong thùng xốp nó chảy ra hết. Bước tiếp theo mình sẽ xả vôi trong mụn dừa. Mình rửa sạch dụng cụ ngâm. Sau khi đã rửa sạch thì mình cho nước sạch vào. Sau đó mình bỏ mụn dừa trở vào để xả sạch vôi. Mình vớt ra và để cho ráo nước. Mình lặp lại bước này từ 2 đến 3 lần để xả sạch nước vôi trong mụn dừa. Với cách xử lý mụn dừa đầy đủ thì sau khi ngâm nước vôi mình sẽ ngâm tiếp với nước trong 3 ngày, nhưng mà mình lược bỏ bước này. Sau khi ngâm nước vôi thì mình chỉ xả lại cho sạch vôi là được, chứ mình không ngâm nước trong 3 ngày. Đây là mụn dừa đã được xả sạch vôi. Mụn dừa lúc này đã trồng cây được, nhưng nếu như các bạn muốn mụn dừa có chất lượng tốt hơn thì các bạn sẽ sang bước tiếp theo là ủ mụn dừa. Mình lấy một cái thùng xốp khác. Thùng xốp này mình không có khoét lỗ thoát nước nha các bạn. Mình vắt nước cho thật ráo nước và bỏ qua. Mình vắt vào một góc cố định như thế này và bỏ qua thùng xốp bên kia. Đây là mụn dừa sau khi đã vắt cho ráo nước, rất xốp luôn các bạn. Nó có màu nâu đen. Tạm thời thì mình sẽ đổ mụn dừa này ra. Mình xếp vào cái thùng xốp một lớp mỏng khoảng 4 đến 5 cm. Sau đó mình phun chất ủ phân vào. Các bạn có thể dùng chất ủ phân dạng lỏng như thế này, hoặc là dạng bột. Đối với dạng lỏng thì mình pha 5ml với 1 lít nước. Mình phun vào và trộn đều. Cái lớp tiếp theo mình cũng làm tương tự như vậy. Còn dạng bột thì mình rải đều, sau đó mình trộn lại. Các bạn dùng dạng bột thì có thể xem lại video nuôi trùng quế và ủ phân bò để trồng rau sạch của mình. Trong video đó thì mình có hướng dẫn rất là chi tiết cách sử dụng dạng bột. Mình có nói rất là rõ trong phần ủ phân bò. Sau khi đã hoàn thành thì mình đậy nắp của thùng xốp lại. Mình sẽ ủ trong khoảng 5 tới 7 ngày là được. Các bạn mua được loại mụn dừa đã được xử lý sẵn như thế này thì sẽ rất là tiện. Loại mụn dừa này được đóng bao và có nhãn hiệu rõ ràng. Nhược điểm là giá thành của nó sẽ cao hơn loại mụn dừa thông thường rất nhiều.
Mình dùng mụn dừa để trồng bí ngòi nè các bạn. Mình trộn mụn dừa với phân dê đã ủ hoai và đất thường. Đây là bí ngòi vàng. Mình sẽ cập nhật cây bí ngòi này và cây dâu tây trong những video sắp tới.